Đoàn quân bước trên đường rừng, bình minh lấp lánh chân trời xa. Miền biên giới xanh thẳm, hạt sương long lanh cành lá. Từ nơi biên cương núi cao, người lính qua trăm suối nghìn đèo. Lắng nghe tiếng ru của mẹ hiền, ngày đêm dũng bước con hành quân. Rừng thay lá bao mùa rồi, đoàn quân chiến đấu xa làng quê. Mẹ ơi hãy yên lòng đi, dù cho gian lao ngày tháng. Trường Sơn hay nơi đảo xa, thì chúng con luôn biết giữ gìn. Chúng con luôn bên mẹ hiền, ngày đêm vững bước trong đoàn quân.